Rồi, xin chào các bạn. Đây sẽ là một video dành cho những ai chưa biết gì về Upwork hết. Là các bạn chỉ có nghe nói thôi, thì các bạn có nhắn tin cho mình nói mình hãy giới thiệu về Upwork rõ ràng cho các bạn biết thì nó là cái gì. Thì bây giờ mình bắt đầu nha. Rồi, thì đây là cái trang chủ của trang Upwork nha. Upwork thì nó là một cái trang web để cho freelancer, là người làm việc tự do như mình á, là những người làm việc online á, với lại những cái khách hàng online là những khách hàng trên thế giới luôn, thì người ta sẽ đăng, khách hàng á sẽ đăng công việc trên đây, rồi mình là với cương vị là freelancer thì mình sẽ tạo profile rồi mình sẽ kiếm các công việc trên đây. Mình kiếm công việc nào mình thích hợp thì mình sẽ nộp proposal. Rồi bây giờ cái điều lưu ý thứ nhất là Upwork này là nó có tính phí nha các bạn. Có nghĩa là khi mà bạn được khách hàng mà thuê bạn rồi á, mình có nói trong cái video mà data entry á, cái video đang được nhiều lượt xem nhất của mình á, thì mình cũng có nói rồi là Upwork nó sẽ lấy 10% của cái tổng số tiền mà khách hàng thuê mình. Mình lấy ví dụ nha, mình lấy ví dụ là cái công việc này đi, là khách hàng dự trù trả cho freelancer là 500 đô đúng không? Thì 10% của 500 đô là 50 đô, thì Upwork sẽ lấy phí 50 đô của cái tổng giá trị này, của cái job này. Thì nhiều bạn hỏi mình thì Upwork lấy phí vậy thì làm sao mà freelancer có lời? Thì mình thấy là các bạn thấy cái giá trị đô này nó đã nhiều hơn tiền Việt rồi, thì mình thấy cái phí của Upwork nó lấy nó cũng không là bao nhiêu hết các bạn. Mình biết cái hồi mà mình làm là phí 20% rồi các bạn. Là hồi trước cái công việc đầu tiên của mình á, mình có làm cái video, các bạn có thể xem lại, là cái công việc đầu tiên của mình chỉ có 40 đô thôi, mà nó lấy phí 20% là 8 đô, có nghĩa là mình nhận được 32 đô. Đó, là các bạn cũng biết là bây giờ là năm nay là Upwork nó đã lấy rẻ hơn rồi, nó lấy rẻ hơn nữa, nó lấy 10% thôi à. Là mình thấy cũng ok. Nên cái này là mình nói trước cho các bạn biết, để các bạn có thể cân nhắc để mà làm. Rồi cái thứ hai, cái thuật ngữ thứ hai mà các bạn nên biết đó là Connect. Đây, cái này đây. Connect là cái gì? Các bạn sẽ thấy có nhiều cái định vị Connect ở trong Upwork. Đây, Connect, cái này là Connect mà số Connect mà mình đang có nha, là available, là mình đang có 55 Connect nè. Rồi, còn bên đây công việc nó ghi là Connect to apply là 8 Connect. Nghĩa là sao? Có nghĩa là cái Connect này bạn hiểu nôm na nó là một cái nó là một cái mà để Upwork dùng để mà nói đơn giản sao cho các bạn hiểu ta. Cái này thì có nhiều bạn comment hỏi mình rồi, thì nó giống như là một cái đơn vị tiền tệ của trên Upwork đó các bạn, để mà nó làm cho freelancer mình á là phải cân nhắc khi mà nộp proposal. Cái proposal á có nghĩa giống như là một cái đơn xin việc á, các bạn hiểu nôm na là một đơn xin việc á. Thì trên Upwork người ta hay nói là proposal đó, proposal đây, đúng không? Thì cái Connect này mình có 55 Connect. Cái công việc insert update này, Connect to apply là cái số Connect mà muốn apply cho công việc này là bạn phải có 8 Connect. Có nghĩa là khi mà mình muốn apply cái proposal cho công việc này nè, là mình sẽ trừ đi 8 Connect, có nghĩa là 55 là trừ 8 đó, là mình sẽ mình tốn Connect để mình nộp apply, là nộp công việc. Thì các bạn thử nghĩ đi, nếu mà không có cái số Connect này á, nó chứng giữ á, thì các freelancer như tụi mình á, tụi mình sẽ nộp bam proposal vô các job của người ta hết,
ví dụ ở đây có 10 job là mình nộp hết 10 job luôn. Nếu mà không có cái connect này thì những cái freelancer nhiều người nộp vô á thì nó không có được mà minh bạch và công bằng, đúng không? Thì Upwork nó mới nảy ra cái connect này. Thì cái mục đích của cái connect này là như vậy đó các bạn. Rồi nhiều bạn hỏi mình là cái connect này là nó có cố định không, hay là khi mà nhiều proposal nộp vô thì cái số connect này sẽ giảm. Thì cái số connect này là nó là cố định nha. Giống như cái này có 16 connect. Giờ mình lấy thử ví dụ các bạn luôn. Cái đầu tiên nè, design nè, nó cần 12 connect nè. Là các bạn đọc cái miêu tả công việc, rồi các bạn đọc hết. Mình có làm một cái video mà tìm khách hàng tốt á, các bạn xem lại ha, để các bạn hiểu cái quy trình kiếm khách hàng tốt như thế nào. Rồi khi mà mình đã tìm hiểu kỹ rồi thì mình bấm vô apply now ở đây nè, nó có hiển thị đúng rồi, 12 connect nè, mình đang có 55. Thì 55 lớn hơn 12 thì mình nộp được cái công việc này, là mình có điều kiện nộp được rồi đó. Còn nếu mà mình có dưới hơn 12 connect là mình không nộp được vô công việc này rồi, tại mình có connect hơn mà, đúng không? Rồi mình bấm vào apply now ha, nộp proposal để mà ứng tuyển vô công việc này nè. Nó ghi luôn nè, thấy không? Khi mà bạn submit cái proposal này thì bạn sẽ còn lại 43 connect, và nó lấy 55 trừ 12 đó. Rồi những cái này thì mình viết vào thôi để mà nộp proposal. Cái này là cái phần post do proposal ha. Cái này là các bạn đấu giá để mà cái proposal của bạn á được lên top. Cái này thì tốn nhiều connect hơn, còn nếu các bạn không làm thì các bạn gửi nó thì các bạn tốn 12 connect. Đó là cái khái niệm mà các bạn cần phải biết là connect. Thì cái connect này nó có mất tiền không các bạn? Thì câu trả lời của mình đó là khi mà bạn tạo tài khoản mới trên Upwork thì nó sẽ cho các bạn free 50 connect. 50 connect nha. Xong rồi mỗi tháng cho các bạn thêm 10 connect nữa để cho các bạn nộp proposal ứng tuyển. Thì có nhiều bạn kiếm công việc không kỹ, các bạn thấy công việc nào thì các bạn nộp vô rồi viết proposal y chang nhau á, thì các bạn sẽ dễ hết connect. Rồi lúc đó thì các bạn phải mua connect thêm thì các bạn mới có thể có điều kiện apply được, đúng không? Và đây là cái giá của connect nè, mình thấy nó cũng không có cao, $1.50 là 10 connect nè. Đó thì các bạn thấy thì các bạn mua. Mình thì hồi đó mình cũng được, hồi đó thì Upwork nó còn bắt mình làm bài test nha nè, và mới được thêm 40 connect. Thì mình cũng tận dụng số connect đó để mình kiếm được công việc đầu tiên. Rồi thì có công việc đầu tiên rồi thì các bạn có cái đô trong đây rồi, các bạn mua connect cũng dễ hơn. Connect nó cũng rẻ, tại vì một công việc trên Upwork là các bạn làm ít nhất là 10 đô, mà mình làm công việc đầu tiên của mình là 32 đô, nên 32 đô mình mua connect, bạn thấy rẻ không? 9 đô là được 60 connect rồi, và lúc đó là bạn tha hồ mà apply job luôn. Rồi còn nếu mà các bạn mà 50 connect đầu tiên mà các bạn chưa có cái công việc mà chưa kiếm được khách hàng á, thì các bạn cần phải xem lại coi cái proposal mình viết như thế nào, và cái việc mình chọn job, mình chọn khách hàng nó như thế nào. Các bạn nên xem lại các video của mình nha, mà không phải tự dưng mà mình làm tới hai cái video về proposal đâu các bạn. Để các bạn phải biết cái proposal mà nộp công việc mà ứng tuyển á, nó rất là quan trọng. Thì các bạn xem lại nha, mình có để link ở trên góc phải màn hình này. Rồi đó là connect và proposal mình cũng nói rồi ha. Rồi cái tiếp theo là cái profile. Thì profile thì các bạn, mỗi người sẽ có một cái profile thôi. Khi các bạn tạo cái tài khoản mới trên Upwork thì cái đầu tiên làm thì các bạn phải làm cái profile
để mà cho Upwork biết các bạn là ai, và Upwork nó mới recommend, đề xuất những công việc phù hợp với các bạn cho các bạn được, đúng không? Cái proposal này á, các bạn nên làm chỉnh chu, tại vì các bạn chỉ cần làm một lần duy nhất thôi vào lúc đầu thôi. Rồi sau đó các bạn có thể chỉnh sửa, cứ chỉnh sửa bình thường thôi, đúng không? Đây là profile của mình nè, 100% job kết nè. Rồi bây giờ á, bên Upwork, trên Upwork á, năm nay nó có thêm cái chức năng là boost cái profile của bạn lên. Có nghĩa là các bạn sẽ đấu giá cái profile của bạn để mà lên khi mà khách hàng tìm kiếm á, thì cái profile của bạn sẽ hiện lên trước page 1, page 2 rồi á, giống như bên Google á. Nhưng mà thực ra cái này mình thấy chức năng này cũng không quan trọng nên mình cũng không có làm. Rồi proposal thì mình có nói rồi, nó giống như một cái đơn xin việc, là mỗi một công việc thì bạn phải nộp proposal, mà nộp proposal thì các bạn sẽ mất phí connect. Bởi vì các bạn phải cẩn thận và phải cân nhắc chọn lọc những công việc nào phù hợp thì các bạn mới nộp proposal nha. Đây, submit là những proposal mình nộp nè. Active là proposal đó là được khách hàng gửi tin nhắn, là giống như là đang interview với các bạn. Rồi cái share bên đây là cái gì? Là những proposal mà job error. Job error là có nghĩa là đóng lại rồi, là bị rớt á, rồi proposal này không. Rồi những cái mà proposal mà được hire là được thuê nè, view contract thì mình coi hay không, thì được thuê thì nó cũng nhảy vào đây luôn. Rồi rồi bây giờ tiếp theo là cái quy trình làm việc. Cái quy trình làm việc của nó là như thế nào, quy trình nhận việc rồi thanh toán tiền nó như thế nào. Tại sao Upwork lại là cái nền tảng lớn nhất hiện nay cho freelancer và cả khách hàng khắp thế giới luôn? Thì thứ nhất, hồi nãy mình có nói rồi, là các bạn sẽ tìm khách hàng. Nói chính xác hơn là tìm công việc, là các bạn lướt, các bạn tìm công việc. Đây là những cái sales, là mình search lại những cái mà từ khóa của công việc mình hay làm á, mình search lại, mình lưu lại, để khi nào mình bấm vô thì mình muốn kiếm việc, mình bấm vô thì nó dễ hơn. Cái việc kiếm việc như thế nào thì mình có làm một cái video rồi, tìm khách hàng tốt, thì các bạn có thể xem lại. Rồi khi mà các bạn có công việc rồi thì các bạn nộp proposal. Nộp proposal hồi nãy mình cũng nói rồi, cái việc nộp proposal là cái công việc quan trọng nhất, nộp proposal nè. Rồi khi các bạn nộp proposal thì khách hàng nhắn tin cho bạn, mình hay bấm vào cái này đi, thì khách hàng nhắn tin cho bạn, cái này là invalid luôn, có phải là mình không hợp luôn rồi. Rồi mình comment extend nha. Đây, để mình kiếm cái job mà mình nộp proposal khách hàng nhắn tin ha, tại vì nhiều quá. Dạo này mình cũng làm cho khách hàng cũ không mà, nên mình cũng ít. Đây là một khách hàng mà mình đã viết proposal, rồi thì khách hàng nhắn tin lại cho mình. Đây là khách hàng nhắn tin lại cho mình, thì cái này được gọi là interview á các bạn, phỏng vấn á. Đây nó hiện ra. Bởi vậy các bạn đừng có lo là khi mình nộp nhiều proposal quá thì khi khách hàng nhắn lại thì các bạn sẽ không biết đó là công việc gì, thì các bạn đừng có lo. Tại vì trong cái Messenger này nó đã hiện ra cái phần viết proposal của các bạn rồi, và các bạn có thể bấm vô cái field detail này nè để các bạn xem lại là cái công việc mà các bạn đã apply là cái gì, rồi các bạn nhắn tin với khách hàng, vậy thôi. Rồi xong cái bước này thì
Nếu mà ok á, khách hàng sẽ gửi cho bạn cái offer. Cái offer là một cái là giống như là đề nghị làm việc á. Đây, ghi là send an offer ha. Sẽ gửi cho bạn một cái offer, send an offer đây. Rồi bạn thấy ok thì các bạn accept nó, là các bạn đã chấp nhận cái công việc này với giá là như vậy rồi, đúng không? Nên các bạn offer. Cái này là xong rồi nên nó mới không hiện. Tại mình chấp nhận rồi nè. Rồi, đây. Thường á, pay này có nghĩa là đã trả rồi các bạn. Thường á, khi mà khách hàng gửi cái offer cho bạn á, các bạn accept á, các bạn xem cái chỗ này ha. Thì phân này có nghĩa là sao? Thường là nó nhảy ở đây nè. Nó sẽ nhảy phân. Phân này có nghĩa là đã trả. Có nghĩa là khách hàng này thôi mình làm công việc này là 50 đô. Thì khách hàng đã chạc cho cái Upwork 50 đô rồi. Và giống như là khách hàng đã trả tiền cho Upwork rồi đó các bạn. Upwork sẽ là người trung gian giữ tiền cho hai bên. Rồi xong rồi khi mà mình làm xong ok, rồi mình thông báo với khách hàng ok, thì khách hàng sẽ approve cái công việc này. Khi mà approve xong á thì cái chỗ này là nó sẽ nhảy qua cái 50 đô là đã nhận. Thì lúc đó tiền sẽ về với tài khoản mình. Thì tiền về như thế nào thì nếu mà cái tiền mà cố định á thì khoảng là thứ hai hoặc thứ tư gì đó tuần sau, mình không nhớ rõ nữa, nhưng mà nó cũng lẹ, tầm khoảng 1 tuần là sẽ có tiền ha. Đó, đây là một cái ví dụ cho các bạn thấy là mình sẽ nhận được tiền trên Upwork thôi. Thì cái Upwork này nó rất là uy tín về cái chỗ khoản tiền bạc này nên các bạn đừng có lo. Mà thú thật với các bạn là mình thấy có nhiều người nói là gặp những khách hàng lừa đảo á, thì người ta sẽ dùng mọi cách để người ta lừa mình. Là người ta nhiều lúc người ta đã phân rồi, là cái chỗ này là đã phân rồi, là đã đưa tiền cho khách hàng rồi, xong rồi tới lúc mà mình làm cũng được. Nói chung là mình làm mà không vừa ý, hai bên mà có tranh chấp rồi nó đòi mình trả tiền lại cho nó. Nói chung là có nhiều việc xảy ra, ví dụ vậy, trả tiền lại cho nó này nọ, rồi gì đó. Thì mình thì cũng chưa gặp trường hợp đó nên mình cũng không biết nói cho các bạn như thế nào. Mình không thể nào đưa ra ví dụ được. Nhưng mà mình thấy là mình làm việc trên đây á, thì mình luôn tin là mình sẽ kiếm những khách hàng tốt. Mình gặp những khách hàng tốt thì người ta cũng muốn tìm những freelancer tốt để mà làm việc chung với nhau thôi, đúng không? Bởi vậy á, mình không có dám là gây nghiệp rồi gây những mà tranh cãi mà online đâu các bạn. Mình làm video cho các bạn thì các bạn xem, các bạn cũng biết mà mình có sao mình nói vậy, người thật việc thật cho các bạn, chứ mình cũng không có nói mà kiểu đa to búa lớn để mà cho các bạn u mê rồi làm theo những cái mà nó không đúng không? Rồi lúc đó thì các bạn có tiền là xong rồi đó. Rồi có một câu hỏi các bạn hay hỏi là làm trên Upwork á, thì ít nhất là được 1.000 đô một tháng, là tầm 20 triệu một tháng là đúng không? Các bạn thấy nhiều người làm YouTube người ta kể vậy đó. Thì mình nói các bạn biết ha, mình đang làm full time là 8 tiếng ở công ty. Upwork mình chỉ làm part time thôi, để mình tính sơ cho các bạn. Là các bạn thấy cái job này, ví dụ cái job này đây là 50 đô ha. Mình nói part time thì ít nhất các bạn sẽ làm được tầm 10 triệu một tháng á. Tại vì bạn nghe 10 triệu một tháng là nhiều đúng không? Mà khoảng tầm bạn kiếm 500 đô trên Upwork, mình tính là tỷ giá là
20.000 thôi đó nha, là được 500 đô. Bây giờ tỷ giá đô chắc cũng cỡ 23-24 ngàn rồi thì phải đó. Mình tính 20.000 cho nó dễ tính thôi. Vì cái này 20 nhân 50 là hình như cũng được 1 triệu hả? Đúng rồi, được 1 triệu rồi đó. Mà cái job này mình làm có mấy tiếng nha các bạn. Mà cái dạng này là cái dạng mà công việc cố định nha. Còn mà cái công việc mà tính theo giờ, nó có hai dạng công việc. Một công việc là cố định, là nó có giá cố định như vậy đó. Mà công việc có tính theo giờ thì mình có làm một cái video, mình định cho các học viên mình xem, mà mình cho các bạn xem luôn nè. Các bạn xem luôn đi, để các bạn biết nó như thế nào. Đây mình mở cho các bạn xem. Ok, bây giờ mình sẽ show cho các bạn thấy cái giao diện của cái Upwork app nha. Các bạn vào đây, cái này mình mở rồi, mình bấm lại cho các bạn coi nè. Mình vô Upwork app nè. Mình đã nằm ở đây, mình đã mở sẵn rồi. Thì á, những cái này á, nếu mà các bạn chưa có khách hàng, hoặc là khách hàng thuê bạn theo cái fixed price contract này nè, có nghĩa là giá cố định, thì sẽ không hiện gì ở đây hết. Còn cái này thì mình có 3 khách hàng là thuê theo giờ thì nó sẽ hiện ở đây ha. Rồi khi bạn bấm vô khách hàng nào, ví dụ bây giờ khách hàng này đi, rồi khi bạn bật cái này lên thì nó sẽ tính giờ, nó sẽ nhảy giờ ở đây và bạn sẽ làm việc trên đây, và nó sẽ chụp hình lại. Nó chụp hình bất chợt lắm, nên mình cũng không thể nào mà đi chơi hay là để màn hình như vậy rồi mình không làm gì để tính giờ cũng không được nha các bạn. Đó, giới thiệu một chút thì ví dụ đây mình có 3 khách đang thuê mình theo giờ, thì cái này 1 giờ ốp 1 giờ nghĩa là sao? Nghĩa là khách này giới hạn cho mình chỉ có 1 giờ trong 1 tuần thôi, và mình đã đạt giới hạn đó là 1 giờ. Còn khách này là cho mình giới hạn 10 giờ trong 1 tuần ha. Còn khách này thì cho mình giới hạn 5 giờ trong 1 tuần. Đó, có nghĩa là hai khách này mình chưa làm giờ nào hết thì nó sẽ không có, cái này nó sẽ không phải lên. Còn cái này, khách này đã thuê. Thường những khách mà thuê 1 giờ, giới hạn 1 giờ trên 1 tuần đó, có nghĩa là khách này là mướn mình làm bài test cho họ. New designer, có nghĩa là khách này đang muốn tuyển designer và họ sẽ cho tiền mình để mình làm bài test nha các bạn. Thường trên Upwork có những khách hàng mà những khách hàng uy tín á, thì người ta sẽ trả tiền cho mình làm bài test, người ta gửi offer cho mình luôn, chứ không phải là kêu mình làm bài test khơi rồi hay là những dạng lừa đảo gì đâu ha. Còn cái này là những khách hàng mà thuê mình làm. Rồi đó, cái này là mình giới thiệu sơ ha. Giờ ok các bạn, cái tính giờ của cái Upwork rồi đúng không? Thì thường á, những khách hàng nào á, người ta tin tưởng các bạn thì người ta mới tạo cái hợp đồng giờ cho các bạn. Tại vì cái hợp đồng giờ á, mặc dù nó nhận tiền lâu hơn là khoảng là 2 tuần sau đó lận, nhưng mà nó chạc của khách hàng rất là nhanh, là sang tuần là nó chạc rồi. Mà khách hàng không có cần phải approve hay là xác nhận cái công việc giống như cái này. Nên á, khách hàng nào mà bạn nào mà nhận được những cái hợp đồng mà tính giờ đó là khỏe hơn nha các bạn. Nên các bạn làm nếu mà các bạn làm online mà full time luôn á, các bạn làm ở nhà freelancer luôn á, thì các bạn tập trung làm cái này thì các bạn sẽ kiếm được nhiều tiền hơn. Đó. Rồi tại sao mình nói là nếu mà làm part time thì kiếm ít nhất 500 đô. Thì các bạn thấy là theo giờ thì nếu mà 500 đô thì nó dễ hơn rồi. Nãy các bạn cũng thấy là mình có 3 công việc. Thì bây giờ mình cho các bạn thấy nè, cái contract theo giờ thì nó sẽ hiện như thế này. Thì mình có 4 cái lận nè, các bạn thấy không? Cái này đúng nghĩa là các bạn khi mà các bạn làm á, các bạn bật cái đó lên á, bật cái app lên để nó tính giờ cho các bạn á, thì các bạn sẽ được tiền. Các bạn làm bao nhiêu thì các bạn được tiền.
Mà các bạn thử nghĩ một tuần mà 10 tiếng một tuần, 5 tiếng một tuần thì cái thời gian nó cũng đâu có nhiều lắm đâu, đúng không? Rồi các bạn nhân lên cái số tiền chạc nè, có khách chạc mình 15 đô, có khách trả mình 5 đô, có khách trả mình 10 đô. Rồi mình nhân lên thôi. 500 đô một tháng, 500 chia cho 4 tuần đi thì 125 đô. Là một tuần các bạn chỉ cần kiếm 125 đô thì một tháng là được 500 đô rồi. Bởi vì giờ mình làm theo giờ không mà, chứ mình cũng không có mà kiếm việc mà giá cố định nữa. Nhưng mà lúc đầu á, các bạn cái profile các bạn chưa được tốt thì các bạn phải kiếm những khách hàng cho mình cái giá cố định thì mình làm trước đi ha. Rồi vậy cái nào giá cố định, cái nào hour, đây hai cái luôn, ví dụ cho các bạn luôn. Giá cố định nó có hiện nè, fit free nè, đây budget 100 đô, có nghĩa là với công việc này khách hàng dự trù trả maximum lớn nhất là 100 đô. Thứ hai hourly nè, là trả theo giờ, thì ghi nè thời gian là có thể hơn 6 tháng nè, và ít hơn 30 tiếng một tuần. Đó, vô coi luôn coi nó trả được, nó trả bao nhiêu. Nó không ghi giá nha, có nghĩa là các bạn phải khi các bạn nộp proposal á thì các bạn phải định giá để mà cho khách hàng xem như thế nào. Ok rồi, vậy là xong rồi đó. Vậy là mình đã giới thiệu hết cho các bạn về cái những cái cụm từ mà các bạn phải biết trên Upwork nè, rồi những cái thứ mà những việc mà các bạn cần tránh nè, rồi cái quy trình công việc của nó từ lúc nhận việc tới lúc mà nhận tiền nó như thế nào nè, và mình đã nói cho các bạn biết rồi. Thì bây giờ các bạn thử xem là các bạn có thể làm được trên đây không ha. Rồi mình có một điều mình muốn nói là dạo gần đây thì lượt sub của mình cũng tăng, thì mình cũng rất là biết ơn các bạn. Rồi các bạn có nhắn tin cho mình thì mình xin nói một điều là các bạn nhắn tin cho mình mà các bạn cứ hi hello thì mình cũng không biết sao nhắn lại các bạn. Tại vì các bạn tưởng tượng người mở điện thoại lên mà nó có hàng chục tin nhắn vậy á bạn. Mình nói thiệt luôn là có, chứ không phải là một hai tin mà có hàng chục tin nhắn từ Facebook đến Zalo. Cứ hai hello thì các bạn muốn gì thì các bạn cứ nhắn tin luôn cho mình đi, chứ các bạn đừng có chào mình không thì mình cũng không biết làm sao để reply lại các bạn, reply nữa. Tại thật ra thì mình cũng có nhiều công việc mà các bạn chào theo kiểu mà chat nhắn tin riêng như vậy thì mình khó mà trả lời hoặc là giúp các bạn được, tại mình không biết cái gì để giúp các bạn hết, đúng không? Rồi nhiều bạn hỏi về cái dịch vụ coaching 1-1 của mình, thì mình nói thiệt là cái này là mình cũng sẽ chọn lọc học viên, tại vì không phải ai cũng làm được online. Thì các bạn cũng biết là các bạn nên xem lại cái video mà 5 điều cần biết mà mình có làm cái video đầu tiên mà mình làm á, mình up lên YouTube á. Thì các bạn cũng thấy lạ, ủa sao thường những cái khóa học khác là người ta muốn càng nhiều học viên càng tốt, đúng không? Còn mình còn lựa chọn học viên nữa. Thì nói thiệt với các bạn là mình cũng không muốn cái khóa học hay là cái dịch vụ việc của mình mà được mấy ngàn người đâu, mấy ngàn người học sinh gì hết á, mình không cần vậy đâu. Các bạn học mà các bạn không có kết quả thì mình cũng không muốn được như vậy, cũng không muốn vậy. Mình muốn các bạn làm, các bạn phải có kết quả, đúng không? Tại vì nếu không có kết quả các bạn sẽ rất nản và các bạn cần người đồng hành. Thì mình cũng phải chọn lọc được những người mà thích hợp làm việc trên đây thì các bạn làm. Các bạn phải cố gắng học hỏi, tìm tòi mỗi ngày. Rồi đó là những cái tâm sự của mình muốn nói, và mình cũng biết ơn những người đã subscribe và yêu thích kênh của mình. Rồi về sau mình sẽ làm nhiều cái nội dung hay hơn để cho các bạn có thể mong là sẽ giúp các bạn kiến thức cho các bạn được nhiều hơn. Rồi, bye bye.